mỗi khâu đơn giản á thì mấy đứa sẽ phải học và mấy đứa phải thực hành đó thì mấy đứa mới nhớ được, chứ còn cái này học qua hình ảnh là thì chắc cho nó tạm bợ thôi chứ không thể nào đòi hỏi hơn được ha. Rồi để anh share cho mấy đứa coi ha. Mấy đứa sẽ coi ha, xong rồi mấy đứa sẽ nhớ cho anh là hai cái kỹ năng khâu chính, đó là khâu mũi liên tục và khâu mũi rời ha. Quên để anh ghi lại cái đó, cứ không quên mất. Rồi anh sẽ share cho mấy đứa coi ha. Rồi các bạn chắc thấy rồi đúng không? Dạ thấy rồi thầy. Ok, thấy rõ rồi ha. Giờ mới được coi ha. Hi, welcome to the Duke Suture Skills course. My name is Michael Zen, and I'm the director of the Human Tissue Lab here at Duke. We'll review simple. Không lên hình hả? Yeah. And I'm the director of the Human Tissue Lab here at Duke. This course will teach you the basics in suture technique. We'll review simple suture, Mấy bạn thấy không? mattress suture, running suture, and some of the variations and proper surgical technique. It's all Thấy bình thường đúng không? Dạ giờ thì thấy này. Ok rồi. That by teaching you proper technique, you'll be the best surgical resident or surgeon that you can be. Before we get started, I'd like to thank the GME office at Duke for their generous grant that made this video possible. Mấy đứa chịu khó coi nha, tôi sẽ hỏi sơ sơ đấy. Before we get started showing you different suture techniques, I want to show you a basic instrument tie. This can be used with any of the suture techniques that you'll learn. Once the suture is placed, you'll have a short end and then a longer loop end. Your needle driver should be placed directly between the two, and then we'll do a surgeon's knot. You'll wrap the longer end twice around the needle driver, grab the smaller end, and pull it to the opposite side. And what will happen when you pull it to the opposite side, it will square the knot, and you can see how square the knot sits down. Now, because it's a surgeon's knot, it'll sit unless you pull up on it. So don't pull up on it. Place the needle driver between the two, the short end and the loop end. Now you're going to loop it around only once. Grab the short end and then bring it to the opposite side. Again, squaring the knot. And don't pull up on the suture until you just get it down, and then you can tighten it. And now it's locked in place. I recommend at least 3 throws, instrument between, bring the small to the other side, and done. Some suture material you may need 4 throws, something maybe like an absorbable suture. But this is a very basic technique. It allows you to suture in a small place. So if multiple people are working, we'll do one more for you right here. You can suture. Notice I like to keep the short end very short. Your instrument doesn't move around very much then. Keep the needle driver between the two. Grab the small end. Pull it to the opposite side, squaring your knot. Lock it down with that surgeon's knot. Don't pull up on it now until you now grab this end and pull it through for the second time, and now it locks down. Needle driver between the two. Wrap once. Pull to the opposite side. And keep that knot nice and square. Square knots will not untie. Also will look cosmetically more appealing. The first suture we're going to teach you is the simple interrupted suture. This is the most common suture that you'll be using in wound closure. Just a quick tip,
On handling the needle, you'll notice your needle has a flat portion in the middle. This is where you grab the needle with your needle driver. You don't want to grab it at the end where the suture comes in or the swedge, because it's round and you'll be unstable. Never grab the needle at the tip because you'll dull it. A simple bite, we'll want to enter the skin at 90 degrees, and we'll go back a few millimeters from the skin edge and take a nice bite perpendicular to the skin. And then on the opposite side, the same, and exaggerate that 90 degrees. If you take it at 90 degrees, the skin edges will then evert and come together nicely. Here we'll set up a instrument tie. And you can see here again, we do 3 throws for nylon, and we'll go ahead and clip this. This is approximation without tension. You want to go back a couple millimeters for each bite. If you go back too far, it'll tend to invert the skin, and we want to avoid that. So here again, exaggerate at 90 degrees on each side. Make sure that we are back the same distance on each side. An instrument tie, we do a surgeon's knot for the first. We cross the suture over, lay it down nice and flat. Don't pull up on it until we get the second suture down and tighten it and lock it in. So this is the simple suture. It's something that you'll need to practice a lot to master. Next is a simple buried suture. This will be the main suture you'll use when putting some deeper sutures in before putting your skin suture in. It's important to bury a suture that we start deep and go superficial and end up in the dermis without buttonholing the skin. And then on the opposite side, we're going to do the opposite. We're going to go superficial and then deep. And if you want your knot to bury, it's important that both ends are on the same side of the loop. And you see here's my loop, and here's the suture coming out from the same side. And as we tie this down, we'll do an instrument tie, but we'll pull it along the length of the wound, and that'll help the skin edges to come together. We'll do a nice instrument tie. And what this does is it takes the tension off the skin so that when you go to do your skin closure, you really can work on approximation. You can see here that helps hold that together. Let's go ahead and do one more. You're going to go from deep to superficial without buttonholing the skin. And then go from superficial to deep. Make sure that you're coming out on the same side of the loop. And we'll do our instrument tie, and we'll pull it along the length of the wound so it'll allow it to bury. Come back to the other side, and back to the other side. That is our simple interrupted buried suture. Next is the vertical mattress suture. Vertical mattress suture is a very useful suture, especially when wounds are hard to close, if they're under a lot of tension, or maybe there's a lot of swelling, or you anticipate swelling. It's especially valuable when skin edges want to keep rolling in and you want to evert them. Some will call this the far, far, near, near stitch, and this is the configuration of your suturing. We're going to enter far from the wound, travel under the skin, come out far, and then come back and go near, near. Essentially, you're taking this part of the skin and closing it to this part of the skin, and that's the power of the suture. A simple suture is really relying on a much smaller area. So we'll start far and travel under the skin. And the same thing on the other side. And we'll turn our needle around, and now we'll go near and near. And what you'll see when we tie this down is that this approximates and everts the skin edges, and we can make it just as tight as we want. We have our granny knot, and that'll hold it. And we'll square our knots. So I'll show you that one more time. It's a vertical mattress suture. Far, far, near, near. And as you tie it down, decide how much tension you need to evert your skin edges and hold things together. And that's your vertical mattress.
Our next suture is the horizontal mattress suture. Its configuration is horizontal as opposed to our vertical mattress. You can think of this as two simple sutures. So in some essence, it's a simple suture, it just saves you some time. It's important here that you stay close to the skin edge and that you're the same distance on both sides. You'll take your bite on one side and then the other side. And then you'll turn it around and you'll go back so you end up on the same side. And there you can see our mattress. The advantage of this is speed compared to doing simple suture. It doesn't evert as effectively sometimes as a vertical mattress. Here you see the way I've placed it, it's everting nicely. So that's one example of a horizontal technique. A variant of this is the figure of 8 suture. The figure of 8 suture is the same distribution. You take your simple bite and your simple bite, but rather than turning the needle around, you move on and take your next simple bite and simple bite. What that does, when you tie this, it'll make a small little 8, and that's why it's called a figure of 8 suture. The advantage of this, again, is speed. Instead of doing 2 simple sutures and tying 2 simple sutures, you'll see this sometimes in some deeper closures like fascial closures, because again, you're grabbing a bunch of tissue to a bunch of tissue, and therefore it'll be more secure. The final variant of the horizontal mattress is called a half-buried mattress. And we use this a lot in plastic surgery. If there's an area where you don't want suture holes, you can actually start your horizontal mattress on one side. On the opposite side, stay within the dermis in a horizontal fashion, in a subcuticular fashion. And then come back on the other side, again, out like you would in a normal horizontal mattress. So effectively, it's your horizontal mattress, but half of it is buried. Hence the name, the half-buried horizontal mattress. And when you tie this here, it'll secure the skin, and you only have suture marks on one side. You'll see we'll do this at times when we have a hair-bearing area and a non-hair-bearing area, and we want to hide the suture marks. Or if it's a very end or tip of a flap, and we're afraid that putting sutures in the tip is going to interrupt the blood supply. So our 3 variants of a horizontal, the straight horizontal mattress, the figure of 8, and the half-buried horizontal mattress. Our next stitch is a simple running suture. This will be the most common suture you'll use to close incisions. It's a simple suture. So again, 90 degrees and 90 degrees, same bites on both sides. And you'll start with an instrument tie and try to save length on your suture here. You also want to measure the length of your wound and make sure you're not working with such a long suture that it becomes unruly. You'll advance on the wound in symmetric fashion. Again, try to take 90-degree bites each time. Try to move along at the same pace and same amount each time, almost mimicking a sewing machine. If you move along the same distance each time and take the same bites on each side, you have a beautiful cosmetic closure. People will ask, well, how much do you move along? My answer is, as long as it's the same on both sides, it'll end up looking very nice. So be consistent in your bites. Notice I'm exaggerating my 90 degrees because I want this to evert. If I go too far back on the skin, make too shallow a bite, I'll end up inverting the skin and it won't heal correctly. Notice also I'm just pulling up enough on the suture just so that the skin edges touch. Pulling up on the suture very hard is just ischemic and can cause bad scarring. End it with a simple little bite at the end. Make sure we have enough tension along the incision, and then do our instrument tie at the end. And this is a simple running closure. A variation of the simple running suture is the simple running locking suture. We start off the same, with simple bites and a nice instrument tie.
And this is a very helpful suture when you're sewing under some tension, especially when you don't have an assistant who can help hold the suture for you and follow you. You'll take your simple bites again, 90 degrees, evert the skin edges. But before you pull up, you'll make sure and actually lock the suture. And take your simple bite and simple bite. And again, before pulling up the last little bit, you'll lock your suture. And you can go on from here. And the beauty of this is that you see, although it's loose here, it is locking back here. And so when you're under a lot of tension, especially, it'll hold for itself. Now, sometimes I'll do a running stitch, and I don't plan on doing a running locking, but at some point in the middle of the suture, it starts loosening on me, and then you can just throw in one of these locking sutures. Always keep it nice and tight. So it's not a suture necessarily that you'll use primarily, because I think for scarring purposes, you prefer a regular suture. And I will say also, as you become more and more expert at suturing, you'll be able to control your simple suture much better. Each time locking the suture. And we're going to end this with a simple stitch. And again, when we tie this, we want to make sure we have good tension on the rest of the suture. And that is our running locking suture. Our next stitch is a running subcuticular suture. Out of all the sutures we're teaching you, this is probably the hardest to master. This is probably for the most cosmetic closure, as they're running within the dermis deeply, so there's no sutures on the outside at all. So you won't see any of the railroad tracking that you would see from any of the other outside sutures. This is an absorbable suture, and we'll start by burying the knot. So I'll go deep in the corner, away from the skin, maybe just the very deepest part of the dermis. And we'll do our instrument tie, and this allows the knot to be buried so we can suture over it. This is important because we don't want knots coming up to the skin. They can stick out. It's called spitting. Patients do not like it when the knots spit. Now the knot is deep, so we're going to go deep and then we're going to come superficial, and that brings us right up to the corner. And this is where we're going to start our subcuticular run. When you start or get close to a corner, definitely recommend smaller bites to start. See, I'm just within the dermis, a horizontal bite. I'll need to advance a little bit on the other side and take another small bite, again, stay well within the dermis. Now with this stitch, I'm always asked is how much do you advance each time? What I like to do is just see here with my suture where the next bite should be, and that's where I'm going to put it. So in some sense, it depends on how much tension there is. On this wound, there's not a lot of tension. And we're going to start to take regular bites on each side. I'm trying to take the same depth and the same amount of tissue each time. As we begin to advance, keep pulling everything up and keeping tension. Notice I'm not pulling up very tight either. Just getting the skin to approximate. No buttonholing of the skin. This is just pure horizontal dermis. Wants to come right there. Can get a good bite of the dermis. Wants to come right there. And just like when we started, as you begin to approach the corner, you want to stop taking such big bites and start going to some smaller bites, because you really want the skin edges to be well approximated at the corner and not create any dog ears. We also want to bury our knot. So if we're going to bury our knot, we have to start thinking about now about getting deep with both
of the two ends that are going to get tied. So at this point here, I'm superficial, and I'm going to go superficial on this side and then head deep. That'll get me down to sort of where we started, down deep. And I'm going to take one more bite that's deep. And I'm going to tie that. And that'll help to bury the knot. And now what I'm going to do to help bury the knot as well is to cut the short end here right on the edge of the knot. And I'll take the needle and bury that knot further. So I'm going to pick up here and see where that knot's going. And I can come out through the skin nearby and just simply pull up on this. I can just cut it flush with the skin. That helps to duck our knot from our suture. That concludes this course. We at Duke feel strongly that excellent surgeons begin with excellent basic technique. And I hope you've learned some of that during this video. Come back often as you begin to perfect your own technique. If you'd like to learn more about Duke Plastic Surgery or the Human Tissue Lab here at Duke, visit us on the web at plastic.surgery.duke.edu. Rồi, mấy bạn coi xong rồi ha. Giờ tiếp mục anh hỏi ha. Rồi, được coi 29 bạn này đúng không? Rồi, thôi hỏi sơ tí xíu. Liễu đâu? Phạm Thị Xuân Liễu đâu em? Dạ em đang. Em coi xong nãy giờ em thấy có gì khác biệt giữa mấy cái mũi đầu tiên với mấy mũi phía sau? Em để quạt ở ngay bên người à? Em thấy nó liên tục quá thầy. Liên tục là sao? Mấy mũi đầu với mấy mũi sau nó khác nhau thế nào? Có mũi thì liên tục, có mũi không liên tục. Tức là tại sao vậy, cái nào có lợi hơn? Em nhìn em thấy cái nào có lợi hơn? Chắc là không liên tục quá thầy. Lý do? Đưa ra cái gì có lợi phải đưa ra lý do. Em nghĩ lý do cho nó có lợi hơn, ví dụ vậy đó. Em không biết nữa. Không biết rồi. Ngọc Trâm, Trương Thị Ngọc Trâm đâu? Dạ em thầy. Em thấy có gì khác biệt? Dạ thầy, là mũi khâu rời thì sẽ tốt hơn. Tại vì thực hiện mũi khâu rời thì tuy là tốn nhiều thời gian nhưng nó được cái chắc chắn hơn. Với lại nếu như có một cái mối khâu nó bị xuất ra thì nó cũng sẽ không ảnh hưởng đến các mối khâu còn lại với thầy. Mình làm mũi rời tốt hơn hả? Rồi tiếp. Trần Thị Anna. Dạ thầy. Em sao? Dạ em thì giống Liễu, không liên Giống tục. Liễu là sao? Không liên tục nó tốt hơn. Lý do? Không liên tục Tại là không mũi liên tục nào? thì dạ Không liên tục là những mũi nào? Trong clip em coi á. không liên tục thì em thấy cái lúc mà kiểu như vết thương sắp lành mà đến thời gian cắt chỉ thì cái kiểu mình nó dễ cắt hơn, với lại là nó ít kiểu kéo ra cái chỉ thì nó đỡ tác động lại cái vết thương hơn. Vậy trong clip em coi là mũi nào là mũi không liên tục, mũi nào là mũi liên tục? Cái mũi trời, giờ bật lại cái clip được không thầy? Bật lại thì giờ nhớ có vô bật lại. Clip giờ mũi số mấy là mũi liên tục? Số 1, số 2. Số 1, số 2 là mũi liên tục. Đúng không? Dạ.
Em có coi clip không vậy? Có thầy, cái Đoạn đầu tiên người ta may mũi là mũi liên tục gì? Đặng Mỹ Nhi. Dạ. Mũi số mấy là mũi liên tục? Từ mũi thứ mấy trở đi là mũi liên tục? Dạ nó ở buổi gần cuối video á, em không nhớ. Gần cuối là mũi nào? Mũi cuối hay mũi kế cuối hay mũi trước kế cuối hay mũi sao? Mũi cuối là mũi liên tục. Vậy mũi trước mũi kế trước mũi cuối là mũi sao? Là mũi không liên tục hay mũi liên tục? Mũi liên tục. Đúng không Lê Uyên Nhi? Thưa thầy là 3 mũi cuối. Là mũi cuối thì sao? Là Là mũi gì? Là mũi là không mũi liên tục hay là liên tục? Dạ là mũi liên tục. Là mũi cuối là mũi liên tục đúng không? Dạ. Rồi, ba mũi cuối là mũi liên tục. Đơn giản vậy thôi đó, thấy không? Ai cũng coi cũng vậy, có mình em coi là em nói ngược ngạo anh Na ơi. Thấy bạn coi không? Coi phải ta phải để ý, coi em coi không có tập trung chú ý với việc coi gì hết. Rồi ba mũi cuối là mũi liên tục ha. Thì giờ anh sẽ dạng sơ về cái bài ha. Thì mình đi nhìn nè ha. Trong cái bài hôm nay mà anh là cái bài kỹ thuật khâu da, thì khi mấy đứa thấy cái phần kỹ thuật khâu da là mấy đứa phải nhớ phân biệt được cho anh là hai cái quan trọng nhất là mũi liên tục và mũi gì? Mũi rời ha. Mình nhớ cái tên của nó là mũi liên tục và mũi rời. Liên tục tức là sao? Là mình may không có cách chỉ thì là liên tục. Thì giữa một cái mũi liên tục và một mũi khâu rời thì cái nào có lợi hơn? Cái nào nhanh hơn mấy đứa? Dạ liên tục nhanh hơn. Đúng rồi, thế nó may mũi liên tục nhanh hơn không? Mũi liên tục bao giờ nó không nhanh hơn mũi gì? Mũi rời. Cái kim cắt từng mũi, cắt từng nơi chỉ, cắt từng độ. Nhưng mà nó sẽ có những cái chỉ định khi nào mình được may mũi liên tục, khi nào mình gì? May mũi rời ha. Rồi mấy đứa nhìn cho anh ha. Có thấy cái hình anh share đúng không? Dạ thấy Dạ rồi. thấy, Bài ha. dạ thấy rồi. Rồi. Thì cái phần video là nãy giờ mình coi rồi ha. Thì ban đầu nhớ cho anh mình phải thuộc được cái cấu trúc của da ha. Thì da thì mình phải nhớ ở cái vị trí này là cái vị trí thượng bì, biểu bì, và cái này lớp hạ bì ha. Ngay dưới lớp này là lớp cơ rồi. Thì khi mình may da mình phải may sao? 2 mét vết thương nó phải sao? Liền nhau, nó áp sát vào nhau thì gì? Thì collagen nó mới bò từ bên này nó bò sang bên kia, thì nó mới gì? Nó mới liền da được. May mà sao? Bình thường mới đưa sao? Bị đứt tay đứt chân sao? Mép vết thương nó phải gì? Phải liền nhau á, thì nó khó lành hơn. Nên đó là lý do vậy mình bị đứt tay và đứt rộng là người ta phải gì? Phải khâu lại thì nó mới sao? Mới mau lành. Còn nếu mình để hở sao? Thì nó lâu lành hơn. Tại vì sao? Hai cái gì? Hai cái collagen rồi những cái lớp fibrin sao? Nó không có bò lại với nhau được, nó không gì hình thành được gì? Việc liền vết thương nha. Rồi nhớ chưa? Cái thứ hai, hiểu cho anh ha, cái nguyên tắc khâu vết thương á, thì đúng thứ nhất là nhớ cho anh cái khoảng cách giữa các vết thương với nhau, các mũi khâu với nhau á, dùng cho mũi liên tục hay mũi rời cứ nhớ cho anh con số 1 đến 1,5 cm, nhưng mà nhớ anh con số 1 là được rồi. Khoảng cách giữa hai mũi với nhau sao? Cách nhau khoảng 1 cm. Rồi thứ ba, nút chỉ á, thì nhắc là nút chỉ không nằm giữa vết thương. Đấy giờ mấy đứa thấy hình ha, khi mà người ta cột gì, người ta khâu xong á, thì cái nơi chỉ bao giờ cũng như mấy đứa cũng sẽ nhìn thấy à, đó thấy không? Nó sẽ nằm một bên nè ha. Thấy cái tay anh chị không? Không bao giờ đưa nằm giữa vết thương. Nằm giữa vết thương là gì? Sai nguyên tắc, tạo nguy cơ gì? Nhiễm trùng ha. Mấy đứa thấy ha, đó bao giờ nó cũng nằm ở đâu? Một bên hết, hoặc là bên này hoặc là bên này ha. Rồi nhắc sơ lại cái tư thế cầm kẹp kim, kẹp dụng cụ ha. Cầm kẹp mang đầu tiên đó, mình thì mình sẽ cầm cái này gọi là cái kẹp mang kim hay là cái bọt agu ha, thì cái nào cũng được. Thì tên tiếng Việt của nó là kẹp mang kim. Thì kẹp mang kim thì mình sẽ cầm tư thế là sao? Cầm tư thế thì mình sẽ cầm ở gì? Hai cái chỗ cái kềm kẹp á, thì mình sẽ cầm ở ngón 1 và ngón 4 ha. Thì tùy ha,
có người sẽ cầm như vậy, thì có người cầm trong lòng bàn tay nữa, có nhiều cách cầm ha. Rồi thứ hai, đối với kẹp mang kim thì khi mình kẹp kim mình sẽ kẹp ở đâu? 3/4 ở sát về phía cuối kim, tức là 3/4 tính từ đầu của mũi kim á, nó chia 4 phần thì mình lấy 3 phần thì mình kẹp ngay đó nha. Rồi nhíp thì mình sẽ cầm nhíp như là cầm bút ha. Rồi thì các phương pháp khâu da thì nãy giờ như anh nói, nãy giờ là mình may chỉ, thì nó còn có máy bấm da, rồi băng dán da và keo dán sinh học ha. Ba cái cuối cùng mình chỉ dùng khi nào? Khi vết thương sạch, không nhiễm trùng. Đó, nhớ cho anh, những cái cuối khi mình dùng máy khâu bấm hoặc băng dán da hoặc là keo sinh học á, thì những cái này sau vết thương sao sạch và không được phép nhiễm trùng. Nếu nó có nguy cơ nhiễm trùng vết thương thì mình phải sao? Phải may, không được phép làm những cái động tác thao tác sao máy khâu bấm hoặc là băng dán da. Những cái này sao mình không có cắt ra được, mình cắt ra sao nó hư cái vết thương. Thành ra đó là lý do vết thương nó phải sao? Phải sạch, phải không được có nguy cơ nhiễm trùng thì mình mới được dùng những cái này nha. Rồi thì đầu tiên là như anh nói đó ha, mũi rời thì cái mũi đầu tiên trong nhóm mũi rời là mũi đơn ha. Mũi đơn ha là cái mũi dễ nhất ha. Thì mình sẽ nhớ cho anh khâu thì mình phải khâu hết cái lớp bì, khâu lấy được lớp bì thì mới tính là gì? Là một mũi may da ha. Thì giống như hồi nãy anh nói, may từ bên này qua bên này rồi mình cột lại là đã được một mũi khâu đơn rồi ha. Thì ưu điểm là sao? Dùng để cho khâu gì? Khâu da, khâu cân và khâu cơ ha. Thì mình có thể là không để hở vết mổ ha. Nhược điểm thì khâu tốn thời gian ha, giống như hồi nãy anh nói ha. Thì mình sẽ khâu từng mũi, khoảng cách giữa hai mũi với nhau là 1 cm ha. Rồi khoảng cách từ mỗi mũi đến mép da là khoảng cỡ 1 cm. Rồi nhớ cho anh á, còn rời đi ha, hay gọi là mũi khâu vắt, tức là sao? Tức là khi mà mấy đứa đâm một mũi từ bên này nè, thấy cái tay anh ha, đâm từ đây thì khâu đến đáy vết thương này, mấy đứa thấy không? Người ta khâu hết lớp bì luôn, thấy không? Đến một cái mũi lớp biểu bì thôi, mình chỉ khâu mũi rất nhỏ lớp biểu bì thôi ha, ngay sát dưới da ha, rồi sẽ trả lại cái mũi này. Còn mũi khâu vắt tức là sao? Từ bên này qua bên này, bình thường đến đây là mình cột luôn thì là mình làm mũi gì? Mũi đơn, nhưng mình lấy lại cái lớp bì ở đây để mình trả lại. Nguyên tắc là tại sao khâu mũi này? Khâu mũi donati mục tiêu là mình lại làm gì? Để mình cầm máu cho nó chặt chẽ, và thứ hai là gì? Lấy sâu đến đáy vết thương mấy đứa ha. Đó, tại vì chẳng hạn như mấy đứa may mũi gì, mũi đơn đó thì sao? Khép vết thương không chặt, thì đó là lý do ta sẽ vắt thêm một mũi ở gì? Ở mép vết thương, cho mép vết thương nó sao? Nó liền nhau, nó sẽ đẹp hơn ha. Rồi nhược điểm là mất nhiều thời gian hơn mũi đơn là chắc chắn rồi ha. Thứ ba là mũi liên tục, thì này mũi khâu vắt đó, ha, thì mới thấy ha, khâu liên tục từ đây người ta móc vào đây rồi ta vắt qua vắt lại như hình chữ Z ha. Thì khâu đến hết vết thương thì mình cột lại ha. Thì ưu điểm thì nhanh, lực căng nó sao? Nó đều nhau, nhưng mà cái nhược điểm sao? Nếu mà một nơi nó bị bung thì sao? Tất cả những nơi khác sao? Bung theo ha. Nhớ khi mình khâu vết thương nhiễm trùng là mình không được phép may mũi gì? Mũi liên tục, cho anh nhớ cho anh chưa? Đối với một vết thương gì không nhiễm trùng mình mới cân nhắc may mũi gì? Mũi liên tục. Còn đối với những vết thương sao có nguy cơ nhiễm trùng cao hoặc có nguy cơ nhiễm trùng, mình chỉ được phép may gì? Mũi gì? Mũi rời, mũi đơn hoặc mũi Leonati, không được phép may gì? Mũi liên tục ha. May mũi liên tục sao mấy đứa? Nó khép đầy cái vết thương rồi, không có chỗ gì thoát dịch ra bên ngoài, hoặc là nếu cái chỗ đó nhiễm trùng mình không thể nào cắt nên chỉ đi được nha. Tiếp theo ha, mũi khâu vắt có khóa thì giống như hồi nãy là cái hình kế cuối mấy đứa coi á nha, là mũi khâu vắt có khóa ha, thì nó sẽ chiếu sợi cho mấy đứa coi ha. Thì nó cũng bản chất là như vậy, nhưng mà mục đích khóa là để gì? Cầm máu ha. Còn đối với mũi khâu này là mũi khâu hay gì ha mấy đứa ha, là mũi khâu cuối cùng đứa thấy ha, nó sẽ chỉ may cái lớp nào cũng là mũi liên tục, nhưng mà không phải khâu vắt và vắt lại, mà nó khâu ở cái lớp gì? Lớp dưới da, là ngay lớp bì, ngay sát dưới da.
khâu rất set là lớp dưới da. Mục đích lũa này là gì? Làm thẩm mỹ thôi ha, là mũi này mũi cuối cùng mới được coi ha, là mũi gì? Mũi thẩm mỹ, giúp cho sao ở trên vết thương hoàn toàn không thấy gì, không thấy nơi chỉ. Còn sao nơi chỉ nó nằm ở đâu? Nằm ở lớp gì? Lớp bì, ngay sát lớp da ha. Rồi này khâu lộn mép ha, thì khâu lộn mép cái này dùng trong gì? Dùng trong đưa, cái này là dùng trong khâu nối ruột thôi ha. Lộn mép ra bên ngoài đưa hậu nhân tạo ha. Đây là mũi túi ha, thì khâu này mục đích là mình gì? Là mình đóng một cái lỗ nào bất thường thì mình sẽ khâu vòng tròn xung quanh cái mũi đó, sau đó gì? Mình cột, mình siết lại, để khâu cái túi á, bịt cái miệng túi lại ha. Rồi đây là hình ảnh của máy khâu bấm mấy đứa ha. Tại sao? Mỗi lần mình gì? Mình khép chặt vết thương, mình đưa gì đầu này vô, mình đè lên da, mình bấm thì hai cái đầu bám nó sẽ bám vô hai đầu vết thương, nó sẽ khép vết thương lại với nhau ha. Rồi đây hình ảnh máy khâu bấm mấy đứa ha. Đó, bấm rồi này là đồ dụng cụ để gì? Cắt kim bấm ha. Rồi đây là băng dính dán da ha, mới thấy không? Vết thương nó phải nhỏ, phải sạch như vậy thì băng dính dán nó mới gì? Mới chặt được, chứ sao vết thương to sao mình khép mép mấy đứa ha. Rồi này kia sinh học ha, dành cho vết thương nhỏ khô nè, không dùng lên vùng có lông hoặc có tóc, mà thấy không? Nguy cơ nhiễm trùng nó có, nên thành ra là gì? Không dùng ha. Rồi anh sẽ chiếu lại cái hình hồi nãy cho mấy đứa coi lại lần nữa là sẽ chỉ ha. Will square the knot, and you can see how square placed directly between the two. Rồi đây ha, anh sẽ share cho mấy đứa coi ha. Rồi mấy bạn thấy chưa? Dạ rồi thầy. Rồi mấy bạn thấy rồi đúng không ha? Đây mấy bạn sẽ And thấy we người ta will do a may mũi gì? surgeon's Mũi knot. đơn. You have a short end techniques and Đó, bây giờ sẽ thấy coi là con may mũi đơn trước nè ha. Before we get started, Đó. showing you Đó, ta chỉ việc may từ bên này qua bên này ha, ta cột lại ha, mũi đơn suture ha. techniques, I want to show you a basic instrument tie. This can be used with any of the suture techniques that you'll learn. Once the suture is placed, you'll have directly between, pull up on the suture until you just get it down, and then you can tighten it. And now it's locked in place. I recommend at least 3 throws. Instrument. Đây là động tác là người ta kéo cái nơ chỉ sang sau một bên của mép da ha. Bring the small to the other side. Mới thấy không? Không bao giờ để cái nơ chỉ nằm ngay giữa mép da ha. You may need 4. Lock it down with that surgeon's knot. Don't pull up on it now until grab the needle with your needle driver. You don't want to grab it at the end where the suture comes in or the swedge, because it's round and you'll be unstable. Never. Skin edges will then evert and come together nicely. Here we'll set up mũi đơn luôn ha. An A. We're going to do the opposite. We're going to go super fit. Hôm nay là người ta may mũi trong da rồi ha. This instrument tie and go from super length of the one, or you anticipate swelling. It's especially valuable when skin edges want to keep rolling in and you want to evert them. Some will call this the far, far, near, near stitch, and this is the configuration of your suturing. We're going to enter far from the wound, travel under the skin, come out far, and then come back and go near, near. Essentially, you're taking this. So we'll start far, and we'll turn our needle around, and now. Các bạn thấy không? Đây là người ta may một mũi đơn là đó, sau người ta sẽ trả một cái mép sát cạnh da ở đây. Là mũi này gọi là mũi gì? Mũi Le Donati. Nhớ chưa? Hồi nãy nói đó, mũi Le Donati ha.
Đó, biết thấy không? Sẽ trả là hai cái mép hai bên này là đó. Rồi ta cột lại. What you'll see when we tie this down is that this approximates and everts the skin edges, and we can make it just as tight as we want. We have đó. Nghe thấy ha, đây là mũi len donati ha. Rồi mình sẽ đến cái phần our next stitch. Evert the skin edges, but before you pull up. Đây là mũi khâu liên tục có khóa ha. Locking là ha, có khóa hả mấy đứa ha. Để em coi coi. The straight horizontal mattress, those incisions. Đây hình ảnh của mũi khâu liên tục ha mấy đứa ha. It's a simple suture. So again, 90 degrees and 90 degrees, same bites on both sides. And you'll start with an instrument tie and try to save length on your suture here. You also want to measure the length of your wound and not make sure you're not working with mấy bạn thấy không, người ta cắt cái đầu chỉ một bên ha. Còn cái này sao? Khi bạn may mũi liên tục là lúc nào cũng cần có một người gì kéo cái nơi chỉ cho mình, chứ không kéo là sao? Nó sẽ bị trùng, nó sẽ bị hở mép da, nó không kín mép da ha mấy đứa ha. Đó. You advance cắt theo 1 cm ha. Đó, nó liên tục ha. Again, trying to take 90 degree bites each time. Đây, thấy chưa ha? Try to move along at the same móc liên tục pace. như vậy ha. Rồi. Ở đây mũi liên tục có khóa ha mấy đứa coi ha. Có gì khác biệt ha. A variation of the simple running suture is the simple running locking suture. We start off the same, with simple bites, and a nice instrument tie. And this is a very helpful suture when you're sewing under some tension, and especially when you don't have an assistant who can help hold the suture for you and follow you. You'll take your simple bites again, 90 degrees, evert the skin edges. Rồi, but before you pull up, bình thường á là mình sao? Là mình kéo ra luôn là xong, nhưng mà ông này em sẽ móc một cái sợi này về vào trước cái sợi cũ để nó khóa lại nè. Đây, mới thấy không? Đây là cái chỗ chìa khóa đây ha. Đó, ông sẽ móc thêm lần nữa nè, mới thấy nè. Sao? Take your simple bite and simple bite. Ông sẽ móc vô ngược lại sợi chỉ này. Before pulling up the last little bit, you'll lock your suture. Rồi, khóa. Rồi, đó mấy bạn thấy giờ đó ha. Đây là mũi liên tục có khóa ha. Rồi, chỉ có vậy thôi. Đó là những gì em muốn nói ha. Rồi các bạn có hiểu nãy giờ coi được cái clip này phân biệt được hai dạng mũi liên tục và gì? Mũi gì? Mũi đơn, mũi rời chưa? Trong mũi rời có mũi gì? Lenonati và mũi đơn là hai mũi mình học nhiều nhất, và mũi liên tục nhớ. May là mũi liên tục thì nơi dành cho vết thương không có nhiễm trùng, ít nhiễm trùng, nguy cơ cao thôi ha. Đó, còn những mũi rời là tại sao khi mình nhiễm trùng hay gì mình có thể gì lấy nó ra từng mũi không ảnh hưởng đến toàn bộ những cái còn lại ha. Rồi. Các bạn rõ chưa? Có câu hỏi nào không mấy đứa ơi? Mấy đứa có câu hỏi nào không? Ủa, anh cho em hỏi là vết thương sạch với phân biệt vết thương sạch với vết thương nhiễm trùng sao anh? Thì vết thương đó em coi đánh giá cái tổn thương nguyên nhân từ đâu, chẳng hạn như gì mình rạch da, mình may da trong lúc mổ thì đó là vết thương sạch. Hạn như những cái vùng da mình rạch mình tự tạo nguy cơ là vết thương sạch. Còn những vết thương sao bị té, bị chày, hoặc là vết thương bị chém, vết thương từ ngoài vô, rồi vết thương sao có cát, có đất, có bụi trong đó, nguy cơ nhiễm trùng nó tăng lên. Rồi vết thương gì dơ, rồi vết thương sao có mụ, có dịch đục, có dạm mạc ha. Đó là những vết thương gì dơ, nguy cơ nhiễm trùng nó gì nó cao. Đó. Rồi, rõ chưa? Dạ rồi.
đa phần người ta may chỉ tan là người ta may vết thương may mũi liên tục, ít khi người ta may mũi rời lắm. Tại một mục đích là chỉ tự tiêu là gì, là cái chỉ đó người ta sẽ không thấy, thì đa phần người ta sẽ may liên tục, người ta may ở cái mũi cuối cùng á, giống như hồi nãy anh nói là lớp gì, lớp bì, lớp trong da ha, người ta sẽ may mũi liên tục, ít khi nào ta may mũi rời lắm. May mũi rời thì mục đích không cần chỉ tự tiêu làm gì hết. May mũi rời ta mục đích gì, ta cắt chỉ, ta may mũi rời. Còn không muốn cắt chỉ thì ta làm gì, không muốn liên tục để món nó tự tan hết luôn, họ phải cắt chỉ một lần. Ủa anh còn cái Berry Suture anh, em thấy người ta may xuống dưới nó cũng giống như cái mũi vắt mà nó khác chỗ nào anh? Nào đâu? Cái mũi số 2 anh. À đây hả, đây sẽ cho coi. The first suture we're going to teach you is the simple interrupt table and come together nice far. For the first, we cross the suture over. You want to go back a couple millimeters for each bite. Same distance. Don't pull up on it until we get to. Next is a simple buried suture. This will be the main suture you'll use when putting some deeper sutures in before putting your skin suture. Rồi thấy chưa? Dạ rồi. Thấy hai sợi chỉ nó khác nhau không? Một sợi này là sợi chỉ tan nè, sợi hồi nãy là chỉ không tan. Nhìn ta may ha. Em sẽ thấy sao? Người ta may từ lớp gì? May từ lớp hạ bì đến lớp gì? Sát lớp thượng bì luôn ha. Người ta không có hề ra ngoài da. Nhìn nè. Đó thấy không? Người ta có ra ngoài da không? Không hề ra ngoài da ha. Ta may đến sát lớp bì ngay lớp gì? Dưới da ha. And then on the opposite side, we're going to do the opposite. We're going to. Đó, còn cái kia là sao? Hai mũi này gì? Ra ngoài da hai bên. Nó may total, nó là lấy hết tầm các lớp luôn. Superficial. Còn này là ta chừa cái lớp thượng bì, người ta chừa lớp thượng bì lại ha. It's important that both ends are on the same side of the loop. You see, here's my loop. Hai mũi này gọi là gì? Mũi đơn, dành cho mũi ở đâu? Mũi dưới da. Nó không đi ra ngoài. From the same side. Cái này may khi nào? May khi mục đích là mình may cái chuyện này chỉ tan. Tại vì sao? Cái vết thương này quá sâu. Mình may một mũi gì? Mũi đơn hoặc là mũi Ledonati, mình may không hết được. Nguy cơ nó ứ động dịch ở dưới vết thương nó nhiều, thành ra người ta phải may hai lần. Người ta may cái lớp mỡ dưới da và lớp gì? Và lớp gì? Bì và lớp thượng bì. Bỏ lớp bì ra bên ngoài, hạnh ra bên ngoài ha. Đó, người ta bỏ lớp da hạnh ra bên ngoài, người ta chỉ may đến lớp dưới da thôi nha. Và lớp mô mỡ dưới da ha. Ta hoàn toàn không may ra ngoài da ha, thấy không? We'll do an instrument tie, but we'll put it along the length of the wound, and that'll help the skin edges. Đó, thấy không? Có thấy sợi chỉ nó lòi ra da không? Đó, ok chưa? Ủa vậy nếu mà vết thương nó có nguy cơ nhiễm trùng thì mình may cái mũi nó được không hả? Không, nhiễm trùng sao may? Mục đích nhiễm trùng là gì? Cho dịch thoát ra, chất dơ đi ra ngoài. Em may là em biết kín cái này nó đi, nó thoát ra đâu? Nó thành ổ mụn dưới thì sao? Ok rồi chưa? Rõ chưa? Dạ rồi. Rồi các bạn còn câu hỏi gì nữa không? Ok chưa mấy đứa? Rồi, nếu không có gì hết thì thôi mình nghỉ bài ở đây hôm nay ha. Rồi Dạ. thôi ba nữa. Lớp kia học mấy giờ ta? 2 rưỡi hay 3 giờ ta? Để anh hỏi thử coi.